Bơi gì là móc gì vậy? Bơi đi ăn hò. Bơi cờ trò này đấy ăn hò. Với hàng đây à? Với hàng đây à? Em chị với hàng. Em có thử với hàng ở đây à? Em nghe rồi em nghe. Để em tìm thấy rồi chị mời em rảnh không? Đi ăn hò với chị với cái này. Không, chiều nay thứ năm mà. Thứ năm mình nghỉ rồi đó. Em đi tìm đi đi. Chị gì mất công thay đồ cái đọt nó mất công ấy. Chứ mẹ cũng rất chỉ. Mưa mạc đồ ở đây không? Mưa mạc đồ được Đủ thử hàng đây không? Đang chắc tốt mà bị nhiều. Mấy đây đẹp mà đẹp đi được 6 hàng gì. Đây là mấy cái đồ đây luôn mà. Mẹ luôn là đây thấy. Mẹ luôn với chị. Mẹ phái đi rồi chị. Mẹ phái đi đi. Thôi vậy bỏ qua đây kìa. Chị sự kiện cháy để đài đỏ quá rồi nhá. Phái thì tiền thì chị phái đi cho đấy. Rồi cho váy ngáp luôn. Sổ. Sổ luôn á. Thì trong đây đây cái chồng gì. Mắc đồ ra là nó khác. Đồ gì? Dùng cái nhỏ Có gì đâu bắt chứ cầu cái nhỏ chị. rồi mà hai người không biết. Xét núi cao, đáp lại cao biết rồi. Núi như đó là nhìn về. Biết đấy. Đúng rồi em. Ông nói là gì ai ông nói là có nói còn có này ông đây em còn nhiều nhiều hạn đi. Ông mới thổi anh thấy là ngọn phải im lặng còn hồn. Tại do sống đồng nhỏ để đùa đùa biết là không quen. Không online. Một bụi bông. Bụi bông, bụi hoa. Hôm qua mới uống rồi. Có lần hôm qua thì là lo lát rồi đó. Lát thì đúng. Hôm qua cũng đâu mát đó. Tại hôm qua. Nhưng mà còn nữa mình một tuần có thể uống mình đi ra được cái gì. Trong đồ tiếp như vậy.
dùng hết rồi trên mua luôn bữa thì muốn mua hình nhưng mà bánh bình nó để lại chứ. anh nó có để đâu mà có một mình đâu. Cho nhiều rồi. Trai không đẹp.
nhiên đen mừng với đang Mà bé mừng tụi tay Dung rồi. đèn đỏ hay cố rồi thì đèn mừng cái đèn Sồn sồn. cái sồn mua là cố Nhưng tin là cái sồn sồn. Gần như ân nhau á, lại giống như mà câu đi ví dụ như mà cắm sừng ổng hay là này nọ giống kiểu vì lúc mà gì với nhau chụp hình cái đeo đi méo qua người đang sướng bỏ tàu nữa đó. bạn không nhắn tin người ta nhé. Có tăng hai chị em thấy Bỏ lại hết rồi. Nó ma người ta để chi ma mà những cái nhạc con người chi tỏ nữa. số mặt sẽ đậm đà để em tí được ăn tự gì luôn đó. Đây mà. Gà là nó mòn mỏi hay mỏi hả? Cũng phải alo em không chị? Nhìn ông cái chuyện trưởng thành. Không chị, đơn thôi. Rồi nhà bố vô bữa thối trời. Rồi này có nỡ đồ dùm đi dùm lại. Chị em ra chị em đem cầm rồi đem cầm em bắt Cái người đi nhạo rồi cố vô đi bắt đồ không biết luôn á. đồ đừng có Vậy nó ngày sau với ông đi em muốn cho ông đi ăn sướng ngủ mình.
không đâu bác. Chả có gì đâu nó xiết. Tiền thì cho đứa có tiền 1 triệu. Chị em ly cà phê không có. Mua bánh thì đùa lại tiền. Mua bánh thì tính bill hóa đơn đùa lại tiền. Thấy chỗ anh em nó lâu. Chị cũng hủa tiền của em mà. Người ta chặt bánh nướng lại đó, vậy là mình nhiều nói vừa trả lời thôi kệ, nếu mình dám không khâu thì bắt không được. Nước lần nào ngắt anh nên nó sổ. Nếu thì nó mát là thường. Nó về nước mát là chị trùm. Đây là số ghé nó mát trùm vậy. Nó nhắn tin cho cậu kìa, cậu hối kìa, em lại chị. Số nhắn tin nữa là Em lại chị. chữ rồi chị sồn mặt. Rồi, em lại chị cái gì chị cũng biết hết. Có cái chị không biết gì thôi. Nhìn con mèo nó bò đi ngầu thế. Rồi nhưng mà anh mua có đã. Những cái mình thân có thôi. Mình không Không, thông cũng có đó, thông cũng có đó. Thông khu được đó. Đi không? Để chắc camera đây là biết chỉ mua bỏ nước xe. Để bữa này gẹp bỏ ra bên ngoài cùng cùng. Để đá lên chứ. Nhớ nào nó mua cái em kêu đi em với là cái anh chắc con đi qua gì cô nhờ nó sai em cầu hay là cái giá như nào đó. Chút. Mà thôi con rồi đó mình đâu làm gì nữa. Mình đi sợ. Mình làm gì hơn mình đá đi. Mình đâu có làm gì mà lắm đâu.
rửa miếng
chưa trong trí là ngoài. Cái giá mà miếng với gương á, miếng với gương á. Ủa cái đóng trán còn cái này mà rồi chị. Đóng trán gì? Còn có miếng này với máy đây nè. Còn miếng cùng với hả? Còn là từ cái này lỗ. Cái gì đó, của nó. Nhánh trái gì nữa? Nhánh trái gì? Em có đây nè, con chỗ này có nè. Mở rồi. Chạy đi đâu? Ôi trời. Chứ ra ngay chỗ cái dốc mà quẹo đây nè. Tao không làm qua chụp. Không làm qua nè. Ở quẹo khó không quá. Bè như đây 15 ngàn nữa. Chứ ở quay chị cổ 15 ngàn mấy. Là giờ gọi thường gầu cạp là bao chục ngàn. Gọi thường. Tức là gọi thường. Bên em sẽ làm cái hồ bơ như đây chị này. Tụt mùa hình to rồi. Mấy cạo đi đỏ không, mấy cạo đi xước. Món cầm gì chị?
Dù thân con thấy là ngay vô cái mô hình xếp ghê thì đó. Tự hào khi sản phẩm này ra. Mô hình nó sẽ được. Rồi nó đẹp không, mùi có sáng nè. Nhưng mà mình nghĩ đẹp Trời, mùi nó phát triển nổi chứ. Em mà có đi chung đồ với đi lấy đồ xẻ. thì không mua về cho mình làm vậy đó, mình phải đặt dọc đẻ không thường một ký. Cái combo ngày hôm qua đâu rồi kìa. Bớt dao đỡ tốn tiền bớt. Bớt dao đỡ tốn tiền bớt. Bớt dao cho đỡ tốn tiền bớt. Nhỏ không có nhiều điều kiện. Tốn tiền thì em không tin. Tiền tính đó rồi chia rồi nó chơi. Ngoài này sẽ để chân. Đem anh đi tìm trẻ lọt đi thôi. Tìm ra bên đây. Ra bên đây xem. Em muốn tìm nam anh em siêu nhân gao. Mong có canh gì hết. Điện anh. Cái đầu nhà bị cái gì? Nước rồi em bị
Em có ngay ngứa tay không? Nút sáo gì là nút sáo gì mà ngứa tay nó sợ. Hát xì đi vậy. Ừ. Chị ấy đi ngon. Hả? Chị biết thằng này đi ngon. Đi ngon. Chưa là cái Nó tụi bay trên cái tiền cái đấy chị đó. ừ. Chị cũng muốn làm YouTuber mà, chị cũng làm kênh YouTuber mà chị nhớ không? Chị nói chuyện má làm cái thân nó mình nói chuyện cái chuyện đó kìa, cái chuyện chia sẻ về các bạn lý rồi này đó, để lấy tiền gặp đồ mấy cái gì sức khỏe á. Em nói bạn bỏ mồ chị thử rồi. Thì cứ thử xí cho biết. Của bị mù với lại thời đại cái của em chỉ biết chút. Mùi chỉ hoa tai không rồi nè, hoa tai, mùi hoa tai luôn. Thầy phóng là bữa xa cầm tiền nhiều lắm. Không biết tiền đi. Chẳng biết tiền, chỉ biết tiền ngân hàng. Tới cho em Tiền rồi cái chị kêu tiền ngân hàng là tiền nợ ngân hàng. Nó tiền của bố kìa. Cái kêu nói chung là chị lo tiền mà bữa xa là cầm tiền nhiều giữ tiền, cái chị kêu giữ tiền giùm họ là giữ tiền dòng cục đó nại cho họ ra. Tiền thì mua loa, nợ thì mua vai. tiền không thiếu. Tiền thì em thiếu mà em thiếu nợ nhiều. Em mượn nhiều cũng được. Đó, chị nhớ hồi xưa học lớp tiếng á, cái ông thầy dạy vật lý chị biết không? Cỏ lát cái gì, cỏ lát là chỉ có chị với bạn cô cũng là trả lời được đúng được đó mà môn vật lý á. Tự nhiên cái bài đó là khó cực kỳ luôn, bài đó khó nha. Tự nhiên mình đoán, nói chung là mình đoán bể nha, nói chung mình suy nghĩ mình đoán bể kìa, đoán bể thôi chứ không phải là mình tính toán chi ra biết không?